Chào tất cả mọi người nhé. Nay video em xin hướng dẫn là cách nhân giống và trên một cái khúc lan phi điệp này sao cho nhanh nảy mầm và ra rễ nhé. Thì cách làm ngày hôm nay thì trước tiên chúng ta chuẩn bị một nhánh tỏi nhá. Và một nhánh nha đam. Chúng ta sẽ cắt bỏ và cho vào cốc nước nhé. Và sau đó chúng ta cắt cả nha đam cho vào cùng nhá. Sau đó chúng ta sẽ ngâm cả khúc vào nhá. Chúng ta ngâm khoảng 30 phút nhá. Sau khi chúng ta ngâm khoảng 30 phút thì chúng ta sẽ lấy nước ra đây nhá. Và chúng ta sẽ để rêu này giữ ẩm nhá. Và chúng ta sẽ để nơi nào thoáng mát nhá, tránh ánh nắng trực tiếp và nước mưa nhá. Và chúng ta sẽ chờ kết quả nhá. Và đây là kết quả sau 1 tháng nhá. Các mầm non đã được lên nhá, đã mọc lên nhá. Và đã bén rễ nhá, rất khỏe mạnh nhá.
Chúc mọi người áp dụng thành công nhá. Video đây là hết nhá. Cảm ơn mọi người rất nhiều nhá.